hôm qua chụp CT ấy thì chụp kết quả CT ấy thì có máu bầm trong sọ não. Bác sĩ bảo là chờ nhập viện, hôm nay đi kiểm tra tai mũi họng với mắt ấy thì bị đa chấn thương. Em cùng với anh Trịnh Toàn với lại một chị nữa, một chị Thương Huyền, chị đấy là chị Thương Huyền, đến chỗ cổng nhà thờ Đức Bà, định vào nhà thờ Đức Bà lễ nhưng mà do trễ giờ nên là phải chờ đến giờ lễ sau là đến 9:30, và giờ lễ sau thì bọn em đang đứng ở ngoài chờ ấy thì bỗng dưng có mấy anh mặc cả đồng phục và sắc phục đến đòi kiểm tra giấy tờ, thì anh Toàn mới nói là các anh kiểm tra giấy tờ, kiểm tra đồ đạc thì phải có quyết định của tòa án hoặc là của viện kiểm sát thì tôi mới đồng ý. Đến khi mấy anh không nói gì cả và lục đồ, sau đó là khiêng tôi và chị Thương Huyền lên xe, còn anh Trịnh Toàn ấy thì bị đánh ngay tại chỗ và bị đánh vào gáy, sau đó ngất xỉu xuống và chúng cũng khiêng lên xe, sau đó mang về phường Bến Nghé, và về phường Bến Nghé thì tách ra, em với anh Trịnh Toàn vào một phòng riêng và chúng lại tiếp tục đánh, chủ yếu là đánh vào đầu. Khi mà gục xuống ấy thì người ta dùng dùi cui đập vào mặt, dùng giày đạp lên đầu lên mặt. Sau đó là anh Toàn vẫn ngất xỉu ở trong đấy, thì em có kêu là đi bệnh viện phải cho chồng tôi đi cấp cứu, nhưng mà người ta không chịu, người ta bảo là có bác sĩ ở đây, còn bác sĩ thì chỉ khám mắt và khám đo nhịp tim, bác sĩ chỉ đo nhịp tim và đo huyết áp. Sau đến đầu giờ chiều ấy thì anh Toàn rất là khó thở, và lúc đó ở bên ngoài thì có cái sự việc gì đó thì an ninh mới ùa ra ngoài, thì lúc đó em mới dìu anh Toàn ra ngoài đi cấp cứu. Nhưng vừa ra đến nơi ấy thì gục xuống thì bác sĩ đến đo huyết áp và liền cho lên băng ca rồi vào cấp cứu. Khi mà vào đến bệnh viện thì trên người của em không có bất cứ một cái gì cả, chưa đến 300.000 và không có điện thoại. Thì em mới mượn điện thoại của bác sĩ để gọi về cho người thân, nhưng mà an ninh không cho phép em gọi điện về, và em mượn điện thoại của người nhà bệnh nhân thì người ta cũng không cho em nói chuyện. Và lúc đầu đóng 1 triệu tiền chụp CT và chụp phổi, chụp ngực ấy, chụp X-quang ngực người ta đóng, nhưng mà sau khi chụp CT có kết quả thì bác sĩ bảo là phải nhập viện luôn để theo dõi, tại vì ở trên kết quả chụp CT ấy là có xuất hiện dịch máu ở vỏ hộp sọ, thì bác sĩ mới bảo kêu là đóng 2 triệu nữa, thì các anh an ninh lúc đó mới đi hết và không còn bất cứ một ai. Và trên người của tôi lúc đó thì vừa không có tiền vừa không có điện thoại, và lúc đó trời thì mưa, bắt buộc tôi phải đi ra ngoài, đi xe ôm về nhà người thân để đi vay tiền để lên đóng tiền viện phí để chồng tôi chuyển về phòng. 10 giờ tối thì có 2 anh an ninh bảo là bên hỗ trợ pháp lý thì đến lấy dấu vân tay, thấy rằng không liên quan đến cái sự việc buổi sáng. Ở chỗ nhà thờ Đức Bà thì có 2-3 anh lúc đấy, tại vì là cũng đông, nhưng mà em nhớ rõ có 2 người mặc thường phục và mặc áo màu đỏ, còn khi mà vào đồn ấy thì chia nhau ra, khoảng một nhóm khoảng 7 đến 8 an ninh mặc đồng phục màu xanh, và trên nó có tháo bảng hiệu ra, không có bảng hiệu, không có tên. Nhưng mà em còn nhớ rõ tên một bạn trẻ, rất là trẻ, khoảng 20-21 tuổi, khoảng 21-22 tuổi. Nói chung là những cái bạn mà đánh em hôm qua trong đồn đều là những người mặc sắc phục và rất là trẻ và rất là hung hăng, và đánh chủ yếu bằng những cái đòn hiểm ác, vỗ vào đầu, vỗ vào tai, đập vào tai và dùng dùi cui đập vào mặt. Em thì bị đánh ít hơn, thì bị đập vào đầu em lấy tay em che thì tay bị bầm tím hết, và bên đầu bên phía bên phải thì bị sưng u lên một cục. Lúc ở trong đó thì bị vỗ tai một cái rất là đau, và khi mà bị vỗ tai như vậy thì nó ù tai và nó buốt lên đến tận tóc, thì lúc đó em nằm chỉ có khoảng 15 phút sau thì em mới tỉnh lại. Thì lúc đó nó đã móc hết tất cả điện thoại, tất cả các thứ đồ đạc ở trong túi quần của em ra. Cứ khoảng một lúc sau thì lại lôi một người vào nữa, và chúng đánh đập rất là dã man và dùng còng số 8 để còng tay người ta nữa, và đánh đập. Sau khi đánh đập chán rồi thì hỏi mật khẩu điện thoại người ta không khai thì lại đánh tiếp, và đánh chủ yếu vào đầu và
bắt ngồi, không có được phép là nằm ra. Có 2 người thì bị thương ở mặt, có bác sĩ vào sơ cứu vết thương, lau vết thương. Họ không có nói gì cả, họ chỉ chửi là chúng mày thích biểu tình, thích phá hoại đất nước à. Tại vì trong ba lô của bọn em là có 4 cái băng rôn. Nội dung của băng rôn là phản đối dự luật đặc khu và phản đối luật an ninh mạng. Thì bọn chúng sau khi xử thì bọn chúng vo hết những cái băng rôn đó lại và nhét vào bọn chúng bảo là nhét vào họng nó. Muốn yên bình không muốn thì muốn phá hoại, gây rối phá hoại. Tôi xuống đường là trách nhiệm và nghĩa vụ của một người công dân. Là một người công dân mà nhà cầm quyền đem đất, đem đi bán cho tàu cộng, thì chúng tôi phải tiến và phản đối. Tổ quốc của mình thì không giữ, thì tại sao lại im lặng để cho bọn bè lũ hay sai nó bán nước. Và chúng tôi xuống đường biểu tình, chúng tôi không có phạm luật, tại vì trong hiến pháp điều 25 năm 2013 đã quy định rồi, mọi công dân đều có quyền tự do biểu đạt, tự do lập hội và được quyền biểu tình. Có điều là Quốc hội đang còn đợi nhân dân luật biểu tình. Chúng tôi xuống đường là không vi phạm pháp luật, và những cái hành động bắt bớ, đánh đập là những cái hành động trái pháp luật. Và sau này khi mà chồng tôi ra viện, chắc chắn một điều là tôi sẽ làm đơn khởi kiện công an phường Bến Nghé. Tôi sẽ làm đơn, thứ nhất là khởi kiện công an phường Bến Nghé, công an thành phố Hồ Chí Minh, và tôi sẽ làm đơn đó gửi lên cả Quốc hội luôn. Xin kính chào quý vị và các bạn. Sau đây xin kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bài viết Tử Huyệt. Bài viết được đăng trên trang Facebook Đỗ Ngà. Kế nhà tôi có ông nội vừa hung hăng vừa ngu muội. Ông ấy tên là Sản. Một lần hắn chọc phá tổ ong bị ong đốt cho sưng mặt. Vì thế hắn vừa thù ghét vừa hận bầy ong thấu xương. Về nhà hắn mua đầy đủ đồ nghề bắt ong để trả thù. Thế nhưng tìm mãi chẳng thấy kẻ thù đâu. Đang hang máu thì hắn nhìn thấy bãi phân người với vài con ruồi đậu trên ấy. Vì hắn học hận thù quá sức nên nhìn gà hóa quốc, nhìn bãi cứt và ruồi hắn cứ tưởng là tổ ong. Thế là hắn dùng dụng cụ bắt ong, chùm bãi cứt đập cho chết bọn ong khốn nạn. Thế là cái bịch bể và cứt xịt lên mặt của hắn vàng ươm mà chả chết được con ong nào cả. Vâng, đấy là một mẩu chuyện mà chắc ai cũng hiểu tôi muốn nói đến đối tượng nào. Đấy chính là cách mà chính quyền Cộng sản Việt Nam đang đối phó với kẻ thù của chúng là nhân dân. Vụ biểu tình ngày 10 tháng 6 năm 2018 đã làm cho Cộng sản Việt Nam ôm hận vì chúng đã chọc vào bầy ong là lòng dân. Sau lần đó, bọn họ càng hậm hực và quyết trả thù nhân dân. Không biết rằng ai chơi cũng ác, tung fake news rằng Chủ nhật ngày 17 tháng 6 năm 2018 có thể có biểu tình. Thế là chúng cho công an, cảnh sát cơ động, rồi quân đội giả dạng dân quân tự vệ với mặt nạ áo giáp, lực lượng dân phòng, lực lượng trật tự đô thị dày đặc tại nhà thờ Đức Bà. Tính đi tính lại, có cỡ 500 tên các loại có đồng phục, đứng lăm lăm vũ khí chuẩn bị tác chiến để trả thù. Xung quanh, hàng ngàn tên mặc thường phục luôn muốn ăn tươi nuốt sống nhân dân, đảo qua đảo lại dày đặc. Kết quả là chẳng có ai biểu tình quanh đó, chỉ toàn là du khách hiếu kỳ, không có nhóm nào, không có băng rôn, quanh nhà thờ Đức Bà vẫn như ngày thường. Vì hậm hực nhìn gà hóa quốc, thấy du khách, ai đưa điện thoại lên chụp hình là chúng xúm lại, từ 10 đến 20 tên, bắt và đánh nạn nhân, tống cổ họ lên xe, lôi đi. Như chúng ta đã biết, loài cá piranha là loài cá hung dữ ở sông Amazon. Khi con mồi bất chợt rơi vào đàn cá đói, thì đám cá hung dữ cắn rỉa trong chốc lát, thì con mồi chỉ còn trơ xương. Cũng hình ảnh ấy sáng Chủ nhật tại nhà thờ Đức Bà. Đám piranha đủ các loại, nào là piranha cảnh sát giao thông, nào là piranha cảnh sát cơ động, piranha dân phòng, piranha trật tự đô thị luôn luôn đói mồi. Chúng nhìn thấy du khách nào đi qua mà đưa điện thoại lên chụp là xúm nhau cấu xé như đàn piranha xé mồi. Nơi đó có đầy đủ du khách quốc tế, khác nào chính quyền cộng sản tự trách cất vào mặt của mình. Qua sự cuồng sát của lực lượng cảnh sát, an ninh chìm nổi, côn đồ tay sai nó cho chúng ta thấy gì? Đấy là cái tử huyệt run sợ trước sức dân đã rõ. Như kẻ mù lòa, cảnh sát đã vung gươm chém loạn xạ vào dân, tự vu dân là kẻ thù để trả thù một cách mù quáng. Dân xuống đường không dễ, phải có cú sốc thật mạnh mới kích được lòng dân bùng phát. Với sự run sợ kiểu này, chỉ cần vài triệu dân
là làm cho chính quyền này lật nhào. Vì với kiểu chục người bắt một người thì lấy đâu ra lực lượng mà bắt triệu dân. Lật cộng sản không khó, chỉ cần dân hết sợ. Sự phẫn uất tích tụ trong triệu dân thì không có cảnh sát nào, an ninh nào chịu nổi. Đừng tỏ ra quá hung hăng với chục thằng, trăm thằng bu vào xé xác một người nhé. Đó là tử huyệt của cộng sản đó, nhân dân à. Chỉ cần chúng ta đồng lòng thì sẽ điểm được tử huyệt của nó ngay. Chẳng khó, rồi sẽ tới.